Thưa các bạn, bữa nay bé bò sẽ mở một cái món quà, chứ không phải bưu phẩm, món quà của một người chị hàng xóm ha. Là nhà chị hàng xóm mất ở bên kia đường ha. Thì mình sẽ mở ra nha. Và mình có chuyện cái lắm là mình thích đi nít nè, giữa đây là yến, mình sẽ mở ra không khó lắm. Cái bao bì thì cô chỉ phải là cái một cái kia mình phải giữ biết là cái này ở đây thì không nói gì, không có gì nhưng mà mình cũng thích đó chính là hai cái bút chì, một cục cơm, hai cái bút mực. Ai không con xin không à? Đây đây các bạn, một tờ giấy trắng và một giấy ghi Bánh gai, bánh giò, bánh gai. mình ghi nhưng mà các bạn mắt lắm mà. Và bây giờ video của mình đến đây đã kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã xem. Nếu thích video này hãy like và share và subscribe kênh Bé Boy Channel nhé. Bye bye mẹ, hẹn gặp lại. Bye bye, love you. Rồi các bạn nhớ xem những video từ xa nhé, nhớ nhận xét nữa nhé.